Xin chào cô ạ, con tên là Bảo Châu. Thì hôm nay con rất là vui khi được trò chuyện với cô và được lắng nghe ý kiến và góc nhìn của cô về các vấn đề liên quan đến nghệ thuật. Và buổi podcast ngày hôm nay sẽ là mở đầu cho chuỗi podcast Spotlight dành cho các bạn học sinh của Ivy Global School. Và chủ đề của buổi podcast ngày hôm nay nó sẽ liên quan đến nghệ thuật thị giác và nghệ thuật trực quan ạ. Thì đầu tiên cô có thể giới thiệu bản thân mình trong vòng 3 từ được không ạ? Thì kiên nhẫn, Ừ. tỉ mỉ Ừ. và tự nhiên. Thì cô có thấy kiểu ba cái yếu tố này nó có liên quan đến nghệ thuật không, hay là nhờ nghệ thuật mà cô có thể rèn rèn giũa ba cái yếu tố đấy không ạ? Nó là quá trình đồng thời cả hai. Để mà nói thì hồi xưa cô là một người khá là cá tính chóng chán, và cũng đã được, nói chung là cô xin gia đình học rất là nhiều thứ, và cũng chính cô là người xin gia đình ngừng các cái chương trình học đó. Thế nên là khi mà cô muốn theo đuổi một cái con đường nào đấy ý, thì gia đình Ừ. luôn nhắc cái câu chuyện cũ. Thế nên là cô đã phải rất là cố gắng để có thể thể hiện được cho gia đình về cái quyết tâm của mình ấy. Thì cũng chính là nhờ đi theo đuổi nghệ thuật nên là cô có được cái kiên nhẫn. Thực ra là hồi xưa cô cũng có nhiều kiên nhẫn như này, nhưng mà khi mà theo đuổi nghệ thuật và học về vẽ, những cái tác phẩm đều tốn khá là nhiều thời gian để mà làm, để mà hoàn thiện, quá trình dài, và cô có được cái kiên nhẫn từ đó, và cái sự tỉ mỉ trong cái quá trình làm ấy, nó là quá trình đồng thời. Mình dần không cảm thấy nó là mình không thể nản với nó nữa, mình cảm thấy nó là quá trình, và mình tìm được niềm vui từ cái quá trình đó, là có cái sự tỉ mỉ, và dần dần thì nó đến rất là tự nhiên thôi. Ừ. Thế thì cô có cái kiểu lời khuyên nào cho những cái bạn mà bạn ấy muốn thuyết phục gia đình theo đuổi cái con đường nghệ thuật không ạ? Cô nghĩ là có một số cái lời khuyên như này, thì chính là làm, để nói như nào nhỉ. Ờ, Nếu như mà mình cố gắng quyết tâm để có thể thể hiện được cho gia đình thấy được cái sự nghiêm túc của mình ấy, thì cô nghĩ là hiếm khi mà có những cái gia đình nào mà ờ, kiểu phản đối một cách quyết liệt khi mà mình theo đuổi ấy. Và hãy, nếu như mà trong một số các trường hợp đặc biệt ý mà các bạn ấy bị ngăn cản quá ấy, Ừ. thì điều lời khuyên mà cô có thể dành cho được chính là ờ, dành dành thời gian chủ động. Khi mà mình có được chủ động trong cuộc sống ấy, thì hãy dành thời gian để theo đuổi đam mê. Bởi vì mà nếu mà mình có đam mê rồi ấy, thì mình sẽ không ngại mà đối mặt với cả thời gian cũng như là thách thức. Những cái đam mê ngắn hạn thì nó có thể biến mất và thay đổi, nhưng mà với những cái đam mê dài hạn ý, thì mình còn cả cuộc đời để theo đuổi mà, nên là không cần vội. Lớp trưởng của cô ấy ở lớp đại học hồi xưa, thì cô rất là phục chị lớp trưởng đấy, bởi vì chị ý hơn cô khá là nhiều tuổi. Chị ý đã tốt nghiệp trường kế toán rồi, chị đi theo theo ý của gia đình. Chị thi theo ý của gia đình và học tốt nghiệp trường kế toán, chuyên ngành kế toán, và sau đó thì chị cũng làm nghề kế toán, và chị kiếm tiền để có thể đi học vẽ thêm, theo đuổi cái đam mê của mình. Và cô ấy là lớp trưởng cùng khóa của cô, thì tức là cô ấy đã kiếm tiền đi học buổi tối để ôn thi vào trường đại học, và dần dần đến bây giờ thì cô ấy cũng đã dần đổi hẳn cái chuyên ngành của mình để kiếm tiền được bằng nghệ thuật rồi. Nên là mình không cần phải vội đâu. Nếu như mà mình gặp phải khó khăn như vậy thì hãy nghĩ lại là mình luôn có rất là nhiều thời gian, và dần dần mình có thể thu xếp và sắp xếp được để mà theo đuổi được cái con đường mà mình mong muốn. Vâng, cảm thấy cái lời khuyên của cô rất là sâu sắc và hay ạ. Thì thì theo con thấy thì cô đã có kinh nghiệm làm giáo viên từ năm 2018 đúng không ạ? Ừ. Thì cô có thể cho con ờm, cho con biết cái lý do tại sao mà cô chọn theo đuổi nghề giáo không ạ? Đó là một cái câu chuyện rất là tình cờ thôi. Thực ra ngay từ ban đầu thì cô không theo đuổi con đường làm giáo viên. Để mà nói theo cái ngôn ngữ của Gen Z bây giờ thì chắc là tín hiệu vũ trụ bảo cô đi làm giáo viên. Thực ra câu chuyện hồi xưa
thì cô muốn là một người nghiên cứu sinh học. Cô học chuyên sinh suốt từ năm lớp 6 cho đến năm lớp 11 và ước mơ của cô là học về công nghệ tế bào, công nghệ sinh học ấy, làm nông ấy, làm nông về nghiên cứu về các cây trồng ấy. Thế sau đó thì đúng là có những cái đam mê thay đổi đấy. Thì lớn dần lên ý, khi mà cô cứ kiên trì theo đuổi cái con đường kia thì cô gặp khá là nhiều khó khăn. Thế sau đó thì trong gia đình cô thì trong dòng họ thì không có ai theo đuổi nghệ thuật cả, nhưng mà trong gia đình cô thì chỉ có chị gái học nghệ thuật. Và có một cái điều lạ là cô nhìn chị gái học nghệ thuật suốt bao năm mà cô không thấy hứng thú. Thế cái thời điểm của năm cấp 3 đấy thì cô khá là stress và gia đình cũng thấy được luôn là cái sự stress đấy thể hiện rõ ra ngoài á. Thế nên là gia đình đã có một cái lời nói là hay là mình cũng đi học mà vẽ đi, chỉ là để giải trí thôi. Thực ra ờ, cũng không cần quá đặt nặng về về thi đại học. Để cô là lớp 1 rồi, nói như thế nói thôi thôi, nhưng mà thực ra bản thân mình đặt rất nhiều áp lực cho bản thân mình. Thế thì cô đi học vẽ và cũng phải thành thật mà nói là những cái buổi học vẽ ban đầu học về cơ bản ấy nó khá là nhàm chán, nhưng mà nhờ cái việc đấy khiến cho đầu óc cô nó không suy nghĩ được gì, kiểu đầu óc trống rỗng ấy, và nó là một cái sự thả lỏng. Đối với người khác là nhàm chán hay là tồi tệ, nhưng mà đối với cô lúc đấy là một sự thả lỏng, vì đầu óc mình không bị chìm trong cái suy nghĩ tiêu cực hoặc là quá là áp lực của bản thân, và cô cứ tận hưởng cái sự không suy nghĩ gì trong cái lớp học vẽ thôi. Và cô bắt đầu học vẽ từ tháng 11 năm lớp 11, và ra Tết thì cô quyết định là mình sẽ ngừng cái con đường kia và mình sẽ chuyển sang học vẽ và thi trường mỹ thuật. Cái lúc năm mà cô đỗ vào trường mỹ thuật thì cô đỗ 2 khoa, và là khoa đồ họa truyền thống cùng với cả khoa sư phạm. Thì thời điểm đó là gia đình cô có một chút khó khăn về kinh tế, thế nên là cô đã chọn học khoa sư phạm bởi vì không mất tiền học. Và để mà nói là cái con đường đến được với sư phạm thì nó cũng rất là vô tình thôi. Cô cô lại có rất là nhiều cái duyên, trộm vía là có nhiều duyên, mọi người đều gọi cô đi dạy. Cái thời điểm mà cô đi làm trong lúc đi học đại học á, cô có đi làm cái ngành nghề khác để nghĩ xem là mình có thể làm nghề thiết kế hay là làm một họa sĩ độc lập được không. Thì cô cũng làm khá là nhiều nghề, nhiều ngành ngoài, và có một cái duyên là khá là nhiều người gọi cô đi làm, đi dạy, và cô bắt đầu đi dạy từ năm 2 đại học. Và một câu chuyện nó cứ cứ nối nhau như thế, và cái duyên nó cứ nối tiếp cái duyên, mình cứ đi dạy thì lại rất trơn tru, cũng có khó khăn trong quá trình đi dạy, cũng có vất vả, nhưng mà đúng là chắc là tín hiệu vũ trụ, cô thấy làm cái nghề này thì mình hợp, thế là mình cứ đi theo. Và và cũng có là cái duyên, cô càng đi sâu vào thì cô lại càng cảm thấy là mình có lẽ đây là con đường hợp của mình. Thế là cô bắt đầu 4 năm rồi đây là cô bắt đầu dành hết tâm huyết để chuyên sâu và đi dạy. Ừ. Trước đấy con cũng thấy cô đang làm họa sĩ ở minh họa ở VTV7 ạ. Thì cô có thể cho con hỏi là tại sao cô lại dừng công việc đấy không ạ? Cái câu chuyện là nó là một cái dự án hợp tác. Hồi đấy thì cô mới học năm 3 đại học thôi, cô chưa học hết đại học, cô chưa tốt nghiệp, thì Ừ. cũng là một cái nhân duyên thôi. Cô hợp tác với cả bên VTV để làm họa sĩ minh họa hoạt hình. Thì cái dự án đấy là ngày xưa cổ tích. Bây giờ con có sẽ search Google ra luôn ngày xưa cổ tích VTV7 thì sẽ ra được cái năm 2017, đấy là dự án cô làm hợp tác với VTV. Thì cái thời điểm đấy thực ra cô rất là muốn có thể duy trì được tham gia vào dự án, thế nhưng mà cô đã ngừng bởi vì là cô bị uh, những cái dự án ở trên trường ấy, năm cuối nó khá là nặng, thế là cô không cân bằng được thời gian. Vì vậy đây là mặc dù rất là tiếc nên cô vẫn phải nói lời dừng hợp tác với cả bên VTV để cô tập trung vào việc học. Cái khoảng Ừ. thời gian mà cô hợp tác với VTV là một cái khoảng thời gian rất là quý báu và cô rất trân trọng tại bây giờ, bởi vì đấy là lần đầu tiên mà cô tiếp xúc với nghệ thuật trổ giấy. Cái dự án hoạt hình đấy là à, làm hoạt hình theo phong cách truyền thống, làm tất cả bằng giấy ấy. Và nó là lần đầu tiên cô nghiên cứu và tìm hiểu luôn. Và sau cái dự án đấy thì cô có một cái niềm đam mê lớn, hình thành một cái tình yêu đối với cả trổ giấy luôn. Thì con cũng thấy là trong portfolio của cô thì cô có ghi là cô có kiểu, con thấy là cô có vẽ với rất nhiều cái loại um, chất liệu ấy ạ. Thì
cô có thể chia sẻ là cái loại chất liệu nào là khiến cô thấy cảm kiểu thoải mái nhất khi mà làm việc với, hay là nó truyền tải được cái thông điệp và cảm xúc của cô một cách kiểu rõ ràng nhất không ạ? Ờ, cái chất liệu mà cô thích sử dụng nhất là lụa, cái lụa truyền thống Việt Nam ấy, tranh lụa ấy. Thì nó cần nhiều thời gian để có thể vẽ. Để mà nói là vẽ độ nhanh cũng vẽ được thôi, nhưng mà cái đặc trưng của lụa là cái sự sâu, cái sự trong, cái sự thắm của nó. Khi mà con muốn vẽ một cái màu đậm lên trên những cái bảng màu đậm lên trên lụa ấy, thì mình không thể tô màu đậm lên luôn, mà mình phải đắp từng lớp một, như là mình nhuộm vải. Đắp từng lớp một, từ màu nhạt, xong rồi đập dần lên. Và để có một cái màu đậm trong ấy, thì mình cũng phải lên đến tận 7-8 lớp rồi. Và giữa các cái lớp đấy khoảng 2-3 lớp màu mình phải rửa qua để nó không bị cặn, để nó tạo sự trong. Thế nó là cái quá trình dài, và cô khá là thích sử dụng cái chất liệu này, vì thứ nhất là nó là một quá trình thời gian dài. Mỗi lần mình, cô kiểu nói như nào nhỉ, khá là tận hưởng cái việc, cái quá trình khi mà mình thực hiện cái tác phẩm ấy. Thế nên là cái khoảng thời gian dài thì cô càng tận hưởng nó thôi. Mỗi một cái bức tranh lụa thì cô vẽ khoảng tầm 1 tháng cho đến 3-4 tháng. Ở đây đây là một cái bức tranh nhỏ, thì cái này là một cái bức trích đoạn trong cái tranh tốt nghiệp của cô thôi. Cô vẽ lại cái đoạn nhỏ để cô lưu giữ ở nhà. Thì cái tranh như thế cô vẽ vài tháng, nhuộm, ngồi ngồi mở postcard nghe hoặc là radio, xong ngồi vẽ thôi, thì cảm thấy rất là thư giãn. Thì Ừ. cô rất là thưởng, cô rất là thích cái chất liệu này. Nó êm ả trong và nó mềm mại. Em thấy các cái tác phẩm nghệ thuật của cô trông nó rất là kiểu hiện tại, trông nó rất là kiểu độc đáo ấy ạ. Thì con cũng không biết là cô thường đặt những cái cảm xúc gì vào đó nhất. Ừm, Nếu mà con đã xem qua tranh thì sẽ thấy là hầu Ừ. hết những tác phẩm của cô, cái đối tượng mà cô vẽ thì hầu hết là con người, và đấy là người thân trong gia đình cô. Thế cho nên là cái cảm xúc cô đặt vào là tình cảm gia đình. Ờm, cô muốn lưu giữ lại những cái khoảnh khắc trong cuộc sống, những cái công việc hàng hàng ngày của mình, những cái một cái đoạn ký ức, để sau này có thể nhìn lại được và nhớ lại, ồ đây là cái thời điểm này vào cái năm đó. Cái cảm giác hoài niệm đấy, thì cô muốn đặt vào trong đấy, hầu hết là tình cảm, Ừ. cái sự ấm áp. Cô thích cái khoảnh khắc đấy nên cô muốn lưu nó lại và muốn nhìn. Và cô cũng chọn cái hình thức là vẽ lụa, là cái lúc mình làm nó mình cũng nhìn nhìn lại cái khoảnh khắc đấy khá là nhiều lần, và để mình nghĩ xem là đắp cái màu nào lên để đạt được cái trong tưởng tượng của mình. Cũng thích như vậy. Ừ. Thì con cũng biết được là kiểu trong cái quãng đường theo đuổi nghệ thuật ấy, thì cô có gặp những cái khó khăn như là về tài chính, hay là về những cái deadline, những cái kiểu lịch quá là kiểu sát sao ở trên trường ấy. Thì ngoài những cái đấy ra thì cô có còn gặp những cái khó khăn nào nữa khi mà theo đuổi nghệ thuật không ạ? Cũng có, cũng có gặp một số cái khó khăn, ngoại nếu mà không nói đến những cái vấn đề như là tài chính ấy, các thứ ấy, Ừ. thì nó là cái vấn đề bên trong. Ờm, có những cái thời điểm ấy cô cảm thấy là mình không hợp, mình không có tài năng gì cả. Ờ, trong những cái khi mà cái thời điểm cô đi học vẽ là muộn so với các bạn rồi, thường học ít nhất 3 năm thì mới có thể thi được chứng mỹ thuật, thì hồi điểm đấy cô đã học khá là gấp rồi. Và cô nhìn thấy là có cái áp lực đồng trang lứa ấy, tức là các bạn khác đều rất là ok, rất là có năng khiếu, các thầy nói phát bạn hiểu luôn, mà các bạn vẽ phát được thể luôn cái thứ là trong đầu bạn ấy tưởng tượng. Để mà nói thành thật thì khả năng tưởng tượng cô khá là kém, và cô luôn phải nhìn vào, phải quan sát kỹ thì mới vẽ được. Bây giờ bảo mình vẽ con voi đi, cô không tưởng tượng được, cô phải nhìn cái tranh hình ảnh con voi cô mới vẽ lại được. Thế là cô tự cảm thấy là mình có một sự yếu kém nhất định so với những người làm nghệ thuật, nên là mình cảm thấy là mình không có đủ tài năng, mình không có đủ, đôi khi mình nghĩ là mình theo nghề này mình không có được nhiều sự sáng tạo như là những cái người làm nghệ thuật nên có, nên là mình cảm thấy đấy là một cái khó khăn nhất định. Nhưng Ừ. mà cái cách để mà cô vượt qua những cái này là đúng là chỉ có luyện tập nhiều và quan sát nhiều. Ờm, Khi mà mọi người hay có cái cảm giác là khi nhìn họa sĩ vẽ thì ôi sao thì đơn giản thế, mình chắc không bao giờ vẽ được. Thực ra để mà đạt được đến cái thời điểm
chỉ vào khoảnh khắc khi người khác nhìn vào sao mà trông nó dễ dàng thế ấy. Để có được cái khoảnh khắc đấy thì cái người nghệ sĩ đã phải trải qua bao nhiêu cái năm tháng khó khăn, gọi là luyện tập miệt mài, bao nhiêu cái bức tranh xấu, bao nhiêu cái lời chê, lời lời phê bình của thầy cô giúp cho mình tốt hơn, để đạt được cái thời điểm mà người ta nhìn vào ôi sao vẽ trông dễ dàng thế. Đó là cả quá trình dài, không có ai mà được một cái tài năng được, kể cả như năng khiếu người ta cũng phải luyện tập mà, người ta cũng phải trau dồi dần dần. Thế thì có một người nói cho cô là cái như nào nhỉ, cái tài năng là cái đam mê để thể hiện. Thế cho nên mình nếu mà chỉ cần mình có cái đam mê đấy thôi thì đều đều có thể đạt được hết. Và điều quan trọng là mình luôn giữ cái lửa đấy. Những cái khác chỉ là kỹ năng cần phải rèn luyện thôi và nắm vững thôi. Vì có người nắm bắt được kỹ năng nhanh hơn, người có năng khiếu, nhưng mà những cái kỹ năng này thì ai có thể học được, miễn là họ có mong muốn sáng tạo. Thế cho Ừ. nên Phu vượt qua bằng cách là mình cố gắng luyện tập thôi, cố gắng đúng là mình không thể là cô không thể nào mà so sánh được cái sự sáng tạo người khác. Mình nhận ra được cái hạn chế của mình, nhưng mà mình dần dần cải thiện nó lên. Ngày xưa con cũng có học vẽ, xong rồi kiểu con bị áp block nhiều quá, thế nên là con lại bỏ. Thế thì cô có bị áp block kiểu thường xuyên không, và vượt qua nó bằng cách nào? Có chứ, cái art block này nó xảy ra nhiều lắm. Mình muốn vẽ một cái gì đó nhưng mình không biết cái đó là cái gì cả, và khi mình cầm bút lên thì mình đối mặt một cái tờ giấy trắng tinh, không bắt đầu từ đâu. Cái art block này ý, đầu tiên cái khi mà cô đi làm ý, thì cô bị cái áp lực là art block hay không sếp không cần biết, sếp chỉ cần biết là đến deadline là phải có hoàn chỉnh cho sếp. Thế cho nên là cô có một cái áp lực là mình mình trước kia ấy, thì cô có một cái áp lực là perfectionist á, kiểu người rất là cầu toàn. Và cô phát hiện ra chính cái cầu toàn đấy chính là cái tạo ra áp lực của mình, chính là vì mình mình suy nghĩ nhiều quá trước khi bắt đầu. Với cái lần mà cô bị áp lực thì cô đành phải chờ nó qua thôi. Nhưng mà khi mà có áp lực sắp đến gần như là deadline chẳng hạn, thì mình không thể chờ nó qua đi được, mình phải làm sao để vượt qua nó, mình phải chủ động hơn thay vì việc mình bị động mình chờ nó trôi đi. Thế thì cô vẽ linh tinh bằng cách là lên Pinterest, xong rồi cô chỉ lướt những cái chủ đề mà cô thích. Thì cô có một cái Pinterest là về cây cỏ hoa lá, và cô cố gắng hết sức mình, không có đặt nặng bất cứ cái gì cả, có thể vẽ sống được, vẽ không giống được, là chỉ miễn sao là mình đặt tay cầm bút lên giấy và vẽ một cái gì đó. Và cái việc mình nhìn vào cái hình ảnh đấy là để cho mình có một cái cớ, là một cái đây mình nhìn đây mình vẽ ra luôn rồi, mình không cần phải đặt lý do, mình không có kiếm cớ để mình không vẽ nữa, mình cố gắng không kiếm cớ. Chính những cái kiếm cớ đấy là không biết vẽ gì bây giờ, vẽ cái đơn giản quá, cái kia phức tạp quá, ôi không vẽ được, không thích cái này không thích cái kia, là vẽ thôi, mình phải vẽ thôi, không có lấy bất cứ lý do gì để làm cái cớ để mình không làm nữa, và bắt buộc bản thân mình phải làm. Thì chính cái việc bắt buộc bản thân mình làm ấy, nó dần dần nó vượt qua được cái việc áp lực. Khi mà trong quá trình mình bắt đầu mình vẽ rồi thì mình bắt đầu sẽ quên dần đi là mình đang bị áp lực, và mình chỉ tiếp tục thôi. Thế thì dần dần sau này là mình sẽ có cái sự chủ động ấy hơn, và mình tự kiểm soát được. Với người chuyên nghiệp thì người ta sẽ không chờ đến cảm hứng, người ta làm thôi, và mình phải tự tạo ra cảm hứng. Trong cái quá trình cô làm thì cô nhận ra là nếu mà chờ cảm hứng đến rồi mới làm việc ấy thì khó lắm, thường có khi không bao giờ đến được cái thời điểm hoàn hảo như vậy. Cảm hứng nó sẽ đến trong quá trình mình làm. Mình cứ bắt đầu đi, có thể bắt đầu sai, có thể bắt đầu không như mình mong muốn, nhưng tốt nhất ít ra mình đã bắt đầu. Và trong cái quá trình mình đang đang làm như vậy, cảm hứng nó sẽ đến. Thì bây giờ nhá, nếu như mà ngày xưa cô có đủ điều kiện để cô học kiểu chỉ mỹ thuật thôi ý, thì cô có thấy là chỉ với cái tấm bằng mỹ thuật thì nó ra trường nó có khó tìm việc không? Nó sẽ tùy thuộc vào cái ngành mà bạn ấy muốn theo đuổi là gì, hay là Ừ. để mà nói là tấm bằng mỹ thuật nó có nhiều lắm. Chuyên ngành của mình nó là cái gì thì mình sẽ ra làm cái chuyên ngành đó.
và cái chuyên ngành của mình, cái thị trường có rộng không. Bây giờ cô ví dụ là cái thị trường ngành game hoạt hình của Việt Nam nó khá là mở rộng, nó mới nhưng mà nó mở mà cũng đang rất là thiếu người. Vậy thì không thể nào mà nói là thiếu việc được, nó chỉ là cái khả năng của mình đáp ứng được với cái nhu cầu thị trường hay không thôi. Vậy thì sẽ xem lại là với cái thị trường nó đòi hỏi như vậy và với cái việc đào tạo ở trường nó có đáp ứng đủ được không. Mình đáp ứng đủ được thì mình kiếm được ngay. Ừ. Với cái theo như cô thấy thì nếu như mình nếu như mình theo được và khả năng của mình đáp ứng được thì việc tìm kiếm việc là dễ. Bởi vì theo như cô thấy là rất là cần người. Cái thị trường như là vẽ game rồi vẽ hoạt hình, Việt Nam mình là một cái thị trường vẽ hoạt hình anime cho Nhật khá là nhiều đấy, rất nhiều anime Nhật, studio Nhật. Thế mà con để ý ở cuối credit ý, sẽ nhìn thấy rất là nhiều tên người Việt. Bên studio bên Nhật có đặt thuê studio ở Việt Nam và thuê nhân công Việt Nam khá là nhiều, nên có thể thấy được là Việt Nam mình rất là không thiếu người giỏi, không thiếu người giỏi, chỉ có điều là mình đáp ứng được hay không thôi. Nên là vừa ra trường đương nhiên sẽ không ai biết được khả năng của mình, nhà tuyển dụng sẽ không biết được. Thế cho nên mình phải thể hiện ra cho người ta xem là mình có đáp ứng được không. Và cái việc không tìm được việc không có nghĩa là mình kém đâu, cũng có thể có nghĩa là mình đang tìm nhầm cái thị trường. Cái khả năng của mình là đây nhưng mà mình lại tìm sang thị trường bên này, thế tức là nó không phù hợp với nhau. Đấy là lý do vì sao mình không có được việc, bởi vì Ừ. cái khả năng của mình nó không đến đúng cái thị trường mà mình đang tìm đến, nên mình phải tìm được đúng. Thế cô Và có lời khuyên, ok cô còn nói tiếp, thế con cứ hỏi đi. cô còn nói tiếp. Cô có thể nói không? Cô chỉ muốn nói là đấy, và khi mà mình đã đạt được cái ở mình biết được cái điểm mạnh của mình là gì và mình biết được là cái thị trường mà điểm mạnh của mình ấy, thì mình có thể tìm được cái việc, chắc chắn là mình sẽ tìm được việc thôi. Ừ. Thế thì cô có lời khuyên nào cho những cái bạn trẻ mà bạn ấy vẫn đang loay hoay tìm chuyên ngành hay là thị trường mà mình giỏi nhất không? Ờ, Thứ nhất là để tìm cái mà mình giỏi nhất ý, thì cách duy nhất chính là trải nghiệm. Mình sẽ không biết được là mình giỏi cho đến khi mình mất công học và luyện tập thật nhiều đối với nó. Để mà nói thì thực ra trước kia cô rất là ghét màu nước và mãi cho đến khi cô đi làm rồi cô phát hiện ra rằng cô ghét màu nước không phải là do cô không hợp với cái chất liệu đó, mà là cô đã tiếp cận nó sai cách. Vậy thì cách duy nhất để mình biết là nó sai cách hay là mình như thế nào chỉ có thể là thông qua trải nghiệm, và mỗi người có trải nghiệm khác nhau. Và lời khuyên cho những cái bạn chưa biết được ngành của mình ý, thì điều duy nhất có thể bảo các bạn là mình hãy nghiên cứu rất là nhiều. Mình càng biết rõ về cái chuyên ngành đó thì mình sẽ càng có cái hình dung rõ hơn về tương lai. Ví dụ như là bạn muốn vẽ game nhưng mà cái thị trường vẽ game nó là một thị trường rất là rộng. Vẽ game có thể là vẽ những cái hoạt cảnh, làm 3D, làm chuyển động, là vẽ về nhân vật, hoặc là vẽ về background, vẽ cái phông nền ấy con, hoặc là vẽ những cái icon, những cái biểu tượng trong game, nó cũng là một cái vẽ riêng nhé, một nhánh riêng. Các bạn sẽ chỉ chuyên vẽ icon thôi, và một các bạn chuyên vẽ đồ dùng vật phẩm hay là môi trường trong trong game thôi, đó nhánh riêng. Thế thì mình càng tìm hiểu rõ, mình càng tìm hiểu kỹ, đồng thời mình cũng tìm những cái mà mình cảm thấy mình vẽ mạnh nhất. Ví dụ như là cô cảm thấy mình vẽ mạnh nhất là về mặt chân dung, nếu mà vẽ toàn thân cô vẽ yếu luôn, giải phẫu kém luôn, nhưng mà vẽ tốt nhất là chân dung và vẽ về hoa lá cây cỏ. Thế thì phông nền background có thể là cái hợp để mà mình phát triển, hoặc là những cái thứ khác. Nên là quan trọng nhất là phải đồng thời, thứ nhất là tìm hiểu này, tìm hiểu về những cái ngành mà mình muốn biết, và cái công việc đầu ra của cái những ngành đấy là như thế nào, liệu mình có thực sự thích không, hay là mình có thể thích bây giờ nhưng mà sau đó mình không thích nữa thì sao, nó sẽ quá phức tạp. Hoặc là bây giờ mình thấy nó khó quá, mình không dám bắt đầu, nhưng có khi bắt đầu rồi được một thời gian mình lại cảm thấy là ồ cái này hay và đủ đủ hứng thú với mình để mình có thể nghiên cứu tiếp và phát triển thêm. Phải thông qua trải nghiệm, nghiên cứu và trải nghiệm và tìm tòi thì các bạn sẽ tìm được ra. Nó sẽ mất nhiều thời gian, có những người may mắn tìm ra được ngay một hai lần, có những người tìm cả đời, thì cái này nó cũng đành vậy. Ừ. Thế cho nên là, nhưng mà nếu mà không tìm không làm thì đúng là sẽ không bao giờ tìm được và sẽ lúc mãi loay hoay thôi. Nhưng mà cái yên tâm là cái khoảng thời gian loay hoay này nó sẽ không kéo dài mãi. Ừ. Trong mỗi khoảng thời gian mình sẽ loay hoay về nhiều thứ khác nhau, nhưng mà dần dần mình sẽ bớt cảm thấy hoang mang về mọi thứ. Thế thì
Dưới tư cách là một giáo viên mỹ thuật thì cô nghĩ là nghệ thuật nên được giảng dạy theo phương pháp nào? Có nhiều phương pháp lắm con. Theo ý, phương ý pháp nào? là ý là kiểu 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 nên giảng dạy theo kiểu lý thuyết hay là thực hành hay là như nào ấy. Cái viễn cảnh tốt đẹp nhất chính là mình có thể cân bằng được giữa lý thuyết và thực hành, bởi vì hai cái này đều không thể thiếu được lẫn nhau. Vậy cho nên là cái cách hay nhất là học cả hai và học cân bằng sao cho phù hợp với bản thân mình. Trường học thì sẽ phải xây dựng cái phương pháp sao cho để có thể phù hợp với cả về số đông, cho nên không thể nào phù hợp với từng người một, nên là các bạn ấy cũng sẽ có người cảm thấy khô khan, sẽ có người cảm thấy quá khó khăn, có người cảm thấy quá dễ dàng. Thế cho nên là các bạn ấy đều phải linh hoạt học theo phương pháp của nhà trường, nhưng mà cũng sẽ dần dần điều chỉnh lại cho phù hợp bản thân mình. Nếu như cảm thấy mình thiếu thực hành, mình có thể chủ động báo với các thầy cô để mình có thể thêm thực hành chẳng hạn, hoặc là mình cảm thấy thiếu về lý thuyết, mình có thể tự chủ động đi tìm kiếm sách, có thể hỏi thầy cô có gợi ý gì cho các cái đầu sách mình có thể nghiên cứu không. Thì đấy là cái cách mình tự điều chỉnh cho bản thân mình. Còn viễn cảnh tốt đẹp nhất tôi nghĩ là cân bằng được cả hai, phù hợp với cả nhu cầu của cá nhân. Ừ. Hồi xưa thì trường cô dạy theo cách thực hành quá nhiều, quá ít về lý thuyết, và cô cảm thấy là thế là điều hơi thiếu sót với bản thân, kiểu không không phù nhu cầu bản thân cô, bởi vì cô không hiểu được, cô đấy nói luôn là cô không có được cái khả năng nhạy bén như các bạn khác, vậy cho nên cô cần nhiều sự hướng dẫn hơn so với các bạn khác. Vậy nên khi mà các thầy thả luôn đấy các em tự trải nghiệm với các thiết liệu ấy đi, cô đơ luôn, cô không biết phải làm gì cả. Lần đầu tiên cô học sơn dầu cô vẽ mà cô cảm thấy wow, mình không biết phải bắt đầu từ đâu luôn, nhưng các thầy bảo là trước khi mà, tức là các thầy tránh cái việc bị áp đặt ấy, các thầy cho mình trải nghiệm trước đã, cho mình ngu ngốc trước đã, sau đó thì các thầy mới nói cho biết cách này nọ về cái quy trình lý thuyết để cho mình tránh bị cái dập khuôn. Đó cũng là cái tư tưởng tốt thôi, nhưng đối với bản thân cô thì cô cảm thấy là cô nghĩ là mình sẽ muốn có được thêm nhiều lý thuyết hơn để có thể bắt đầu được cách ok hơn. Và đấy là về bản thân mỗi người khác nhau thôi. Đó, thế thì mình có thể tự điều chỉnh phù hợp với nhu cầu của mình. Thế là cũng có thể đọc thêm sách, Ừ. xem nhiều video trên mạng YouTube, tìm kiếm xem là có được thêm nhiều cái lý thuyết không để giúp hơn mình bắt đầu một cách mượt mà hơn. Ôi, thời điểm đầu lúc mà đi học cô cảm thấy khó khăn, khó theo kịp lắm, bởi vì 90% là thực hành và cũng bắt đầu từ đâu. Thầy bảo đấy nhìn đi rồi vẽ, nhưng mà không phải cứ nhìn là vẽ được. Với những người mà phải nói luôn là mình ít năng khiếu hơn các bạn khác, thì cô cần phải có cái sự gọi là chỉ dẫn rõ ràng, đo đạc ra làm sao, bắt đầu quan sát từ đâu, thể hiện như thế nào, đọc sách, đọc những cái ghi chú của họa sĩ khác để có thể hình dung là thì để bắt đầu vẽ thì phức tạp mình bắt đầu vẽ được như thế nào, từ những đơn giản lên rồi đi vào phức tạp. Đó, thế đấy là bản thân cái kinh nghiệm và những cái ký ức mà cô có được ở trường thì cô cảm thấy như vậy. Ừ. Thì con cũng thấy trên mạng có nói rất là nhiều về cái vấn đề là kiểu các trường nghệ thuật ấy, khi mà các bạn ấy chọn cái con đường đấy làm con đường đại học ấy, thì các bạn ấy vào các bạn cảm thấy là kiểu trường cứ dạy theo dập khuôn một kiểu, thế là cái sự sáng tạo của các bạn ấy bị chết đi và cái tuổi của bạn ấy cũng không được thể hiện ra, nó bị chèn ép ấy. Thì cô có những cái trải nghiệm như thế nào khi mà liên quan đến chủ đề này, và cô có những ý kiến gì ạ? Về cái ý kiến này ấy, thì cô cũng nghe Ừ. khá là nhiều, bản thân cô cũng người trải nghiệm qua, thì cô cảm thấy là ờm, cái mà gọi là nhiều người hay nói là nghề trường dạy bị cứng nhắc dập khuôn ý, thì cô nghĩ là có một cái sự hiểu nhầm giữa sự cứng nhắc với cái việc là kiến thức căn bản khô cứng. Các cái trường nghệ thuật ý, các thầy cô sẽ cho mình những cái nền tảng kiến thức để có thể phát triển kỹ năng cần thiết trước khi mình có thể thể hiện được cái tôi của mình. Ờm, và các bạn ý cảm thấy bị khô cứng, cái cô cũng có nói luôn là những cái bài học đầu nó cực kỳ nhàm chán, vẽ hình khối, hình lập phương. Cô vẽ một cái hình lập phương, cô vẽ mất cả tháng. Thầy bắt cô vẽ hết, nhìn thẳng, nhìn nghiêng, nhìn trái, nhìn phải, nhìn góc 3/4, nhìn góc chính diện, nhìn góc ở trên xuống, nhìn góc từ dưới lên, và mỗi góc đấy thầy bắt cô vẽ 3 ánh sáng khác nhau. Đấy, mô hình khối mình nhìn nó nguyên cả một tháng, mình chán đến tắt ngấy rồi, mình vẫn phải vẽ. Thế nhưng mà tất cả những cái buổi học đấy mình sẽ không thấy được giá trị của nó cho đến mãi sau này, khi mà con đã hình thành được dần dần trong đầu rồi, những kiến thức khô cứng đấy khi mình đã dần hình thành trong đầu rồi, thì nó sẽ là một cái nền tảng cực kỳ vững và tốt cho con có thể
có được thể hiện được cái tôi của mình sau này. Bây giờ cô lấy một cái ví dụ rất là đơn giản, như là cô muốn vẽ người đang nhảy. Thế thì đầu nghĩ một cái tưởng tượng ra một hình ảnh rất ok, nhưng khi tay mình sẽ không vẽ ra được như đầu mình đang mong muốn. Vì sao? Vì mình thiếu kiến thức cơ bản, mình thiếu kỹ năng, kiến thức về giải phẫu, về dáng người, về luật xa gần, về hình họa, về nguyên lý ánh sáng, về màu sắc. Cho nên đầu mình hiện là một chuyện, nhưng tay mình vẽ được không, vẽ như nào là câu chuyện khác. Vậy thì các cái trường nghệ thuật ý, người ta vì sao cứ bắt học sinh phải luôn luôn dính vào cái căn bản? Bởi vì nó là một cái nền móng rất vững. Đến mãi đến năm thứ hai, năm thứ ba sau khi ra trường rồi, cô bắt đầu mới cảm thấy là những cái bài học đấy thật là có giá, và đến lúc đấy nó phát huy giá trị. Chỉ cho đến sau này mình mới biết được giá trị của nó. Còn khi mình đang học mình sẽ cảm thấy là ôi mình muốn vẽ thứ khác cơ, mình vào trường mỹ thuật sao mình phải vẽ những cái thứ cơ bản như thế này, mình muốn được thể hiện bản thân của mình. Đúng, nhưng mà mình không vội đâu mà. Cái sự sáng tạo này, khi mà mình có kiến thức chuyên ngành rồi, mình có thể sáng tạo được tốt hơn. Cô phải nói luôn là như vậy. Ờ, nó giống như là hổ thêm cánh. Ờ, vào một số thời điểm mình sẽ cảm thấy là cái này là giết chết sự sáng tạo của mình không được sáng tạo. Thế nhưng mà không ai bắt ép các em không được sáng tạo cả. Hãy ghi chú lại hết vào trong một cuốn sổ tay của mình. Cô ghi chú hết tất cả những idea của mình, mà những cái idea mà cô khả năng hiện đấy không không thể nào mà thể hiện ra được. Các bạn vẽ thì mỹ thuật đưa một cái sổ sketchbook cho bên mình, ghi lưu lại hết tất cả những cái ghi chú. Nếu như mà nói là mình không có chỗ để sáng tạo, mình luôn có một quyển sổ để mình có thể ghi lại tất cả ý tưởng của mình, và chờ đến lúc mà kỹ năng của mình có thể đáp ứng được, mình thoải mái có thể tự do sáng tạo mà. Và khi mà mình đã có được những cái kiến thức và kỹ năng đi kèm, mình có khi còn thể hiện tốt hơn. Cùng một cái tranh chân dung, khi mà học vẽ ai cũng bị chắc là ai nghe câu nói này là rảnh vẽ cho cô một bức nha, hoặc là rảnh vẽ chân dung chị chờ anh chị em trong nhà. Và thời điểm mà cô vẽ cái bức chân dung khi mà cô học năm tư đại học, và cái chân dung mà cô vẽ thời điểm hiện tại bây giờ, nó rất là khác nhau. Cũng cùng là chân dung cả mà, không thiếu gì cách. Khi mình khả năng của mình là tăng lên, thì cái cách nhìn của mình, cách hiện của mình nó sẽ khác nhau, nó sẽ tốt hơn. Cô nhìn cái tranh trước khi cô vẽ cô thấy xấu lắm chứ, nhưng mà thời điểm đấy, trước đấy khi mà cô vẽ thì cô thấy nó đẹp rồi. Có thể là tương lai cô nhìn lại tranh hiện tại cô bây giờ cô cũng sẽ thấy xấu, nhưng mà đó là một cái quá trình của mình, và mình thấy là mình có sự thay đổi, góc nhìn của mình thay đổi, cả khả năng của mình thay đổi. Nên là cái trường nghệ thuật đương nhiên người ta sẽ hơi cứng nhắc một tí, bởi vì người ta sẽ cần phải cung cấp những kiến thức cần thiết cho học sinh. Thế nhưng mà mình mình cố gắng không mất đi cái sự sáng tạo của mình không ai bắt các bạn phải giấu đi cái tôi của mình, nhưng các con có thể thể hiện được qua một cái hình thức khác, mình có thể giữ lại nó. Cái quyển sổ mình ghi lại cái ý tưởng của mình nó rất là quan trọng. Đừng bao giờ làm mất nó. Nếu mình có bất cứ ý tưởng gì hãy ghi ra, đừng lưu trong đầu, hãy lưu trên giấy. Trên giấy còn giữ được, trong đầu mình có khi mình quên, ngủ 2-3 giấc quên. Và khi mà mình cũng cùng một cái chủ đề đấy nhá, vào thời điểm trước mình có thể thể hiện nó một cách như thế này, nhưng khi một thời gian sau mình quay lại cái ý tưởng cũ của mình thử thể hiện lại cái ý tưởng này bằng khả năng của mình bây giờ xem nào. Và cái đấy nó sẽ cho con thấy được là mình có một sự tiến bộ khác hẳn, và cái góc nhìn của mình khác đó. Vâng. Thì đấy cũng là câu hỏi cuối cùng trong buổi hôm nay rồi ạ. Ừ. Thì con rất là vui khi được nghe ý kiến của cô, và con đã rút ra rất nhiều qua cái buổi chia sẻ này của ngày hôm nay. Con chào cô ạ, chúc cô một buổi tối Ừ. vui vẻ. Xin chào cô. Rồi Chào con. con nhé, chào con. Dạ.